Ta đến với các lệnh cơ bản dành cho Rhino. Các lệnh Move, Rotate, Copy, Scale 1D, 2D, 3D. Để di chuyển đối tượng, ta chọn đối tượng và kéo. Rất khó để di chuyển đối tượng theo ý muốn, đặc biệt trong khung Perspective. Trong góc nhìn 3 chiều, đối tượng sẽ bị nhầm lẫn giữa di chuyển lên xuống và xa gần. Để di chuyển chính xác, ta dùng công cụ Move Vertex Toolbar hoặc nhập lệnh Move Vertex Command và nhấn Enter. Sau đó chọn một điểm làm gốc. Chọn End ở Offset Bar để bắt điểm. Ta sẽ di chuyển đối tượng trên một mặt phẳng. Tương tự để xoay đối tượng, ta dùng công cụ Rotate ở thanh Toolbar hoặc nhập lệnh Rotate ở thanh Command và nhấn Enter. Sau đó chọn tâm xoay và bán kính xoay. Ta sẽ xoay đối tượng trên một mặt phẳng. Để copy, ta dùng công cụ copy ở thanh toolbar hoặc nhập lệnh copy ở thanh command và nhấn enter, chọn đối tượng và nhấp chuột phải. Sau đó chọn điểm copy. Ta có thể tạo ra nhiều bản sao khác của đối tượng trong một lệnh. Kết thúc lệnh, ta nhấp chuột phải và ta có 5 đối tượng giống nhau. Chọn các đối tượng bản sao, nhập d tại thanh command, chọn lệnh delete và nhấp chuột phải hoặc enter. Để thay đổi tỷ lệ kích thước của đối tượng, ta dùng công cụ Scale ở thanh toolbar, giữ trái chuột vào icon Scale cho ta một bảng Scale 1D, 2D, 3D. Scale 1D, chọn đối tượng cần Scale, nhấp chuột phải, chọn hai điểm đối chiếu tỷ lệ và di chuyển chuột. Để sử dụng lại lệnh vừa thiết lập, lệnh Scale, nhấp chuột phải, thanh command sẽ xuất hiện yêu cầu Select Object to Scale, chọn đối tượng cần Scale, nhấp chuột phải hoặc Enter. Ta lặp lại các bước Scale. Có thể scale với các giá trị nhất định, ví dụ 500mm, chọn đối tượng, nhấp chuột phải để lặp lại lệnh scale và chọn 2 điểm, sau đó ta nhập giá trị 500 và Enter. Ctrl Z. Tương tự, chọn công cụ scale 2D, chọn đối tượng, nhấp chuột phải, chọn 2 điểm và scale đối tượng ở 2 chiều, chiều rộng và chiều dài cùng lúc. Ctrl Z. Tương tự, chọn công cụ scale 3D, chọn đối tượng, nhấp chuột phải, chọn điểm scale. Ta sẽ scale đối tượng ở 3 chiều, chiều cao, chiều rộng và chiều dài cùng lúc. Rhino cung cấp cho ta các lệnh rất đơn giản và trực quan. Ta có thể nhập tất cả các lệnh thông qua thanh command hoặc từ các công cụ ở thanh toolbar. Hết bài 3.